Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì chia sẻ cái cách làm bánh bò nướng nè. Một món bánh mà mình rất là mê luôn, dù là hấp hay nướng gì cũng ngon hết á. Làm kiểu này rất là nhanh tiện, không có cần phải nhồi bột, mà bánh nở mềm xốp, thích dễ sợ luôn. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để có được cái món ngon cho cả nhà thưởng thức nha. Trước hết là mình chia sẻ 300g bột gạo, chỉ một loại bột gạo thôi, mình dùng ở đây là bột gạo lọc nha, loại mịn cho nó dễ tan. Và 4g men, đây là cái loại men ngọt làm bánh mì. Thêm chút xíu muối, 150g đường cho nó đậm đà. Và 400ml nước cốt dừa hơi đặc một chút nha. Rồi sẽ cho hết 300g bột gạo vào trong thao. Thì dùng loại hạt cũng được nữa. 4g men cũng cho vô luôn. 150g đường là bánh này nó đậm đà, còn các bạn thích mà nó ít ngọt thì dùng 100g cũng được. Muối nữa nè. Rồi cho tiếp cái nước cốt dừa vô nha, 400ml. Còn thích mà nó không béo nhiều thì mình dùng 400ml sữa tươi lại không đường. Làm bánh bò nó cũng thơm. Hoặc là các bạn dùng 400ml nước dừa tươi đó, làm bánh bò cũng ngon lắm. Nó sẽ trong và nó ngọt thanh hơn. Tùy ý nhưng mà mình thích béo nên mình dùng nước cốt dừa. Bánh miền Tây là phải béo béo, ăn nó mới ngon. Đã ăn bánh miền Tây là phải có vị béo, vị ngọt. Thì như vậy nó mới đúng ra cái chất miền Tây. Cứ trộn bột cho thật là đều tan, nó sẽ hơi đặc một chút, nhưng mà các bạn cứ trộn nha, chút đường nó tan ra bắt đầu nó sẽ lỏng trở lại nha. Rồi bây giờ bắt đầu đường nó tan, bột nó cũng hòa tan kỹ hết rồi nè. Nếu mà trộn không kỹ thì các bạn lọc qua cái rây nha, để cho bột nó mịn, nó không có bị lợn cợn đó. Mình sẽ đậy kính, mình ủ từ 1 cho đến 2 tiếng đồng hồ nha. Trời đang nắng đó, nên đem ra phơi nắng luôn cho nó nhanh dậy bột. Phần bột này là mình ủ 1,5 tiếng đó, mình phơi nắng luôn á cho nó nhanh. Còn các bạn không có nắng á, thì mình ngâm ở trong cái thau nước nóng á, nó cũng nhanh nở bột lắm á. Bột lúc này nó còn nở hơn gấp đôi luôn rồi đó. Hồi nãy có chưa được nửa thau mà bây giờ nó lên đầy thau luôn. Nhớ khuấy đều nha, cho nó loại bỏ cái bong bóng này. Cái bong bóng này nó sẽ làm bánh không có được mịn đó. Đây mình khuấy xong bắt đầu nó bể bong bóng, bột nó xẹp trở lại vậy nè. Nhưng mà ở bên trong bột có rất là nhiều cái lỗ nhỏ đó, là bột nó mới nở tốt. Mình sẽ nướng bằng cái khuôn bánh khọt, quét sơ dầu cho cái khuôn của mình nó nóng lên nha. Rồi mình chắc bỏ cái phần dầu này đi, không có cần phải dùng dầu đâu. Khuôn đã nóng, mình sẽ gót bột nè, mình gót từ bên ngoài vào. Khi mà gót bột vô các bạn nhớ chỉnh ở mức lửa thấp để cho bánh nó chín đều đó, nó không có bị khét ở bên dưới mà ở bên trong nó còn bột lỏng. Chính giữa là lửa nó nhiều nên là mình gót xung quanh trước một cái nha, rồi mới gót vô chính giữa. Đó, nó nở bong bóng lên rồi đó, đậy nắp cho nó chín kỹ ha. Mình kiểm tra mỗi một khuôn bánh thì mình nướng vài phút là bắt đầu xung quanh nó vàng đều, còn chính giữa nó nở vung lên vậy nè. Đó, mình sẽ trở ở chính giữa trước ha, bánh vàng ngon quá chừng luôn á. Nhớ là để lửa thấp các bạn nha, chứ để lửa cao là nó chín không kịp á. Khuôn này thì cũng dễ lắm, nó chống dính nó không có dính đâu. Trở cái mặt dưới lên. Rồi mình nướng thêm mặt nó cho nó hơi vàng chút. Nhanh lắm, cái mặt trên này mình trở xuống cái nó vừa vàng, cái nó thơm là ngon rồi. Chứ không cần phải nướng cho nó vàng nhiều quá ha, tại vì bánh nó chín rồi đó. Khi mà mình thấy nó vàng thơm cái là mình vớt nó ra được rồi. Cái bánh tròn giò luôn á, nó nở bột lên á. Khi mà gắp lên các bạn cảm nhận cái độ xốp á, nó mềm tay lắm. Nó nhẹ tên nè, nó không có nặng là bánh mới thành công. Còn mà nó nặng nó chai là bột chưa có nở. Mình nướng xong hết rồi nè, bây giờ sẽ lấy bánh ra nha. Nhanh lắm, đổ bột vô quay qua quay lại cái là bột nó chín nè. Trong vài phút là đã có một cái khuôn bánh ra lò. Ngoài cái khuôn bánh khọt thì các bạn làm bằng cái khuôn bánh bông lan cũng ngon nữa. Làm những cái nhỏ nhỏ đó, nó nhanh chín. Còn không thì các bạn làm cái chảo chống dính loại nhỏ thì nó sẽ ra nguyên cái ổ tròn. Tùy ý thích nha, làm nhỏ thì nó nhanh chín, làm lớn lớn thì nó hơi lâu một chút xíu. Cái nào cũng tròn vo, nở vuông cao, vàng đều xung quanh.
Bánh bò nướng á, thì mình thấy nó sẽ thơm hơn là bánh hấp, nhưng mà các bạn thích hấp cũng được luôn, hấp cái khuôn nhỏ nhỏ đó. Đây, cầm cái bánh lên nó nhẹ y như cái bông mút vậy đó. Bánh này để nguội nó cũng không cứng nha, mình để cả ngày luôn nó vẫn mềm ngon, không có bị cứng. Làm bằng nước cốt dừa nó càng thêm mềm dẻo á, chứ còn các bạn làm bằng sữa tươi và nước dừa tươi thì cái độ mềm nó sẽ không bằng nước cốt dừa. Nhìn ngon quá chừng, hấp dẫn quá ha. Làm bánh bò đơn giản, không có cần phải nhồi bột, mà bên trong bánh nè xốp mềm và nó có cái rễ tre li ti nữa, nó không có bị chai gì hết á. Cái nào cũng nở xốp và có rễ tre ở bên trong, rễ tre li ti và xốp bông thì bánh bò nó mới ngon. Mình chia sẻ rất là nhiều công thức làm bánh bò luôn, nhưng mà mỗi một công thức nó sẽ ra cái thành phẩm khác nhau. Còn ở đây công thức này mình dùng hoàn toàn từ bột gạo thì để nguội nó không có cứng. Còn các bạn có pha thêm bột năng, bánh nó sẽ dai nhiều hơn chút, nhưng mà để nguội thì nó sẽ hơi cứng lại chút xíu nha. Tùy ý thích thích ăn nóng liền thì pha thêm chút bột năng, còn thích để nguội ăn trong ngày thì làm công thức này giống như mình ha, hoàn toàn từ bột gạo. Và bây giờ cảm ơn các bạn đã luôn theo dõi ủng hộ kênh. Nếu chưa đăng ký thì bấm đăng ký ủng hộ Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 nha. Và bấm vào góc trái video xem sản phẩm mua ủng hộ kênh mình. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.